Ok, hello, chào mọi người nhé. Chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh mình. Lại là mình Chupi Shooter đây. Thêm rồi. Thằng sói kìa. $99.000 điểm. Đây. Ôi, dao gió sói trốn rồi. Đau chưa? Đó, anh bắt được em. Whee! Đó, anh bắt được em. Ô, vãi hết rồi.
Đường cù rồi. Yeah, yeah, baby. Tèo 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 tèo. Đói quá, rồi đói quá. Cao vãi lìn. Anh ơi, anh ơi, anh ơi. Anh ơi mẹ. Gì nào? La lại xem nào. 1 2 3 4 5 6 quả 7 8 9 10. Mấy cái chớp này là sao nhỉ? À, hiểu rồi, hiểu rồi. Ăn kìa, đói quá. Rồi, đói quá. Bíp. Để.
Ủa đây ở đâu vậy? Ha ha. Đúng rồi. Ăn tí đã, ăn cả. Ô gì vậy? Ủa gì vậy? Ai à? Nhiều quá như này à? Ồ giỏi à? À! Yay! Wow. Ôi!
Ôi bạn này đi đâu? Anh kìa. Cái đường này lạ lắm nha. Ủa đâu rồi ta, cái thằng này đâu rồi? Đây rồi. Xin là xin vĩnh biệt cụ. Ôi đói quá. Qua con sỏi đợi cái vị ngã này. Ôi ơi. Đi xuống.
Đó anh bắt được em. Đó anh bắt được em đấy. Đó anh bắt được em. Bíp bíp. Ai ơi. Đó anh bắt được em. Phanh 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 gấp phanh gấp phanh gấp phanh gấp. Đó. Đó anh bắt được em. Ôi trời ơi, đợi quá. Yeah! Boing, boing. Giờ là 3 chiếc đồng hồ rồi. Được. Anh uống cái ăn cái đã. Bíp bíp. Bíp bíp. Cái này. Cứ vào đây kìa. Ô từ. Áp cái đồng hồ á, cái đồng hồ. Rồi. Cao quá đéo vớ được rồi. Bùm. Bùm. Thế. 1 2 3. Ôi đây thằng sói này, thằng sói là thằng gì? Ủa thằng này thằng sói à? Wow, vãi chửa cao lôi Grand Final nhá. Cái này như nào nhỉ? Ai ơi. Bíp. Tekan. À hiểu rồi, mình hiểu rồi. Có đi tung nào không? Ăn nào. Lại đây. Đây là vay vào đây. Ai ơi. Mày vào đây. Ôi đi hết giờ rồi.
sút được đúng. Yeah. Ủa? Ồ vậy. Và thế là gà lôi được thăng chức làm chủ tịch. That's all folks. Hết. Thế là hết. Nhân vật chó sói thì mình sẽ thử lúc khác cơ. Wow. Vâng thưa quý vị, như vậy chúng ta đã chơi xong tựa game Looney Tunes Desert Demo Edition rồi. Và video sau thì mình sẽ dần nhập vai làm nhân vật chó sói, quý vị cũng chờ đón nhé. Và nếu như bạn nào thích cái video của mình ngày hôm nay thì cho một like, chia sẻ video và đừng quên nhấn nút subscribe của mình nha. Thì đây chính là một động lực rất lớn giúp cho mình những cái video tiếp theo đấy. Và bây giờ video này đến để kết thúc. Cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại quý vị ở các video sau. Thân ái chào tạm biệt.